Chào bạn, có hội viên hy vọng mình đối về cạnh tranh khoa học giữa Trung Quốc và nước Mỹ, đặc biệt là về công nghệ thông tin và công nghệ sinh học. Đáng tiếc là chuyên nghiệp của mình là khoa dân văn, cho nên không hiểu biết thông tin tỉ mỉ. Nhưng mà theo tài liệu mà mình có thể tìm thấy, dù là công nghệ thông tin hay công nghệ sinh học, trình độ của nước Mỹ đều là phát triển hơn Trung Quốc. Ví dụ về công nghệ thông tin, kỹ thuật chế tạo chip là không thể thiếu. Theo cuốn sách Chiến tranh chip cuộc chiến vì mẹ của Chris Miller, một con chip tiêu biểu là được thiết kế dựa trên bản vẽ từ công ty có trụ sở ở nước Anh và thuộc sở hữu của Nhật Bản có tên là ARM. Vậy một đội ngũ kỹ sư ở California và Israel sử dụng phần mềm thiết kế từ nước Mỹ. Sau khi thiết kế xong, nó sẽ được gửi đến một cơ sở ở Đài Loan. Cơ sở đó có mua tấm wafer silicon cực kỳ tinh khiết và khí chuyên dùng từ Nhật Bản để cho các thiết kế lên silicon, và những công cụ chủ yếu là do 5 công ty sản xuất. Một cái là từ Hà Lan, một cái là từ Nhật Bản, 3 cái là từ California. Sau khi được cắt, chip sẽ được đóng gói và gửi đến Đông Nam Á để cho kiểm tra, cuối cùng gửi đến Trung Quốc để cho lắp ráp thành điện thoại hoặc máy tính. Nói đơn giản là công nghệ Trung Quốc về chip là nằm trong hạ lưu nhất, chỉ là lắp ráp thôi. Còn về công nghệ sinh học thì dễ đỡ hơn, trong đó công nghệ CRISPR, tức là công nghệ chỉnh sửa bộ gen. Theo báo cáo, sự phát triển công nghệ sinh học của Trung Quốc, vai trò của nước Mỹ và sự tham gia của nước ngoài khác của Ủy ban đánh giá kinh tế và an ninh Mỹ Trung. Số luận văn phát biểu về CRISPR của nước Mỹ là cao nhất, thứ hai là Trung Quốc, nhưng mà trong đó có cảnh cáo rằng sự phát triển công nghệ sinh học của Trung Quốc có nhiều nơi là nhờ vì có hợp tác với các cơ cấu nước Mỹ. Có một điều thú vị là báo cáo này có viết rằng sự phát triển nhanh của Trung Quốc có một phần là vì có quy định lỏng lẻo hơn và thái độ thoải mái hơn đối với chủ đề gây tranh cãi về chỉnh sửa gen. Xin các bạn tự đi tầng hàm ý của câu này. Dù sao, chúng ta cũng biết rằng một trong những kỹ thuật tiêu biểu của CRISPR là mRNA. Vaccine của nước Mỹ cho COVID-19 chính là dựa trên mRNA. Cùng Trung Quốc phải đến năm 2023 mới sản xuất được vaccine kiểu mRNA cho COVID-19. Nhưng mà bây giờ công ty đó cũng đã bị phá sản rồi. Tuy nhiên, bây giờ Trung Quốc đã có quyết tâm đưa ra chính sách đầu tư nhiều và thu hút nhân tài cho phát triển khoa học. Tuy bây giờ công nghệ của Trung Quốc vẫn thua nước Mỹ, nhưng mà cũng khó nói trong tương lai sẽ không vượt qua. Dù sao đối với mình, trước khi phán đoán Trung Quốc sẽ vượt qua nước Mỹ hay không, mình thấy chúng ta nên quay đầu xem xét các kỹ thuật hiện đại là được sáng tạo và phát triển dựa trên điều kiện gì. Khi mình Google sự sáng tạo, có tìm thấy một tác giả có tên là Steven Johnson. Trong vòng tiếng Việt có một cuốn sách của ông ấy được phiên dịch ra, đó là 6 phát minh làm nên thời đại. Cuốn sách này cũng có phiên dịch tiếng Trung. Nhưng mà sớm hơn cuốn sách này 4 năm, tác giả này cũng đã xuất bản một cuốn sách có tên là Ý tưởng hay đến đỡ đấu, lịch sử tự nhiên của sự đổi mới. Cuốn này có phiên dịch tiếng Trung, tiếng Việt thì không có. Tại vì cả vùng tiếng Việt và vùng tiếng Trung đều có phiên dịch cuốn sách của ông ấy, cho nên mình thấy ít hay nhiều quan điểm của ông ấy là đáng tham khảo. Sau khi mình đọc hết 2 cuốn sách này, mình thấy cũng không có quan điểm kỳ lạ gì cả. Thật ra cũng là nhất quán với 2 tác giả nổi tiếng, đó là Yuval Noah Harari của Lịch sử loài người và Jared Diamond của Sống, Vi trùng và Thép. Ý tưởng của họ là khi một nơi có tụ tập càng nhiều thông tin và đưa ra càng nhiều phản hồi cho vấn đề thì sẽ càng nhiều khả năng có sức sáng tạo và đột phá kỹ thuật. Mình thấy quan điểm này cũng không có gì cao siêu. Chẳng lẽ là trên thế giới này có một nơi mà ít tiếp xúc và giao lưu với môi trường bên ngoài, nhưng mà tự dưng có sức phát minh đột phá? Nếu có ai có ý tưởng như vậy, mình thấy tốt hơn là nên trực tiếp đi tin vào ma thuật. Dù sao, tác giả Steven Johnson có đưa ra một ý tưởng nhất quán cho rằng, nói chung, sự sáng tạo không phải là xảy ra trên một cá thể thiên tài riêng, mà là một nhóm người với 6 điều kiện nhất định. Điều kiện thứ nhất là mạng lưới rộng Liquid Network. Nói đơn giản là có một mạng lưới là trong đó có nhiều người tinh thông nhiều kiến thức khác biệt và kiến thức của họ có thể tự do giao lưu với nhau. Vì vậy kích thích ý tưởng với nhau có khả năng cao làm người sinh ra ý tưởng mà người ta chưa từng nghĩ tới trong quá khứ. Tại vì trong mạng lưới này, người ta là luôn luôn sẵn sàng tiếp nhận ý tưởng mới. Vì vậy cũng có khả năng cao là muốn thực hiện ý tưởng mới này trong hiện thực. Không ngại đó là không phù hợp với khuôn mẫu mà người ta đã làm quen. Theo tác giả Steven Johnson, mạng lưới rộng này chỉ có khả năng xuất hiện trong thành phố mật độ cao và giáo dục tương đối phổ biến. Đó mới có điều kiện truyền bá kiến thức và thông tin một cách rộng rãi. Ví dụ trong thành phố của Đức Ý vào thời đại Phục Hưng. Nếu là trong thời Trung Quốc chỉ có những thầy tu trong giáo hội mới biết chữ thì đó là mạng lưới chất rắn. Tại vì những thầy tu chỉ sẽ ghi chép và truyền bá những thông tin mà phù hợp với khuôn mẫu tư duy của họ, tức là tín ngưỡng Kitô giáo.
đó sẽ không tạo nên sự kích thích ý tầm mấy. Ví dụ hệ thống ghi sổ kép Double Entry Bookkeeping, đó cũng là cơ sở kết kế toán hiện đại. Không biết đó là do ai phát minh ra vào khi nào, nhưng đó phải đến khi nghề kinh doanh của nước Ý trong thời đại phù hợp áp dụng, đó mới được phổ biến. Tại vì trước khi đó không có một môi trường như thành phố nước Ý mà có thể để nhiều người biết tới một cái kế toán mà vốn là chỉ có mấy nghề kinh doanh thiểu số sử dụng. Hiện tượng như vậy gọi là sự lan tỏa thông tin, information spillover. Trong hiện đại, đa số quốc gia đã có phát triển ra thành phố mức độ cao rồi, và những nơi có sức sáng tạo khoa học cao nhất chính là có những cơ cấu nghiên cứu, có môi trường, là có nhiều môn khoa khác biệt giao lưu với nhau. Thậm chí vì thúc đẩy sự lan tỏa thông tin, họ sẽ đặc biệt thiết kế một số nơi công cộng để cho nhân viên của các bộ môn khác biệt có không gian giao tiếp và làm việc cùng nhau. Ví dụ kiến trúc số 99 của Microsoft. Tiếp theo cũng có 5 điều kiện cho sự sáng tạo, nhưng mà mình sẽ lý giải chung bằng ngôn ngữ đơn giản hơn. Điều kiện thứ hai, theo Steven Johnson là linh cảm chậm, the slow hunch. Mình thấy nói đơn giản là sự lưu trữ ý tưởng mấy. Steven Johnson nói rằng cái mà gọi là linh cảm không phải bỗng nhiên xuất hiện, mà là vì có ấp ủ một đoạn thời gian rồi mới tạo điều kiện cho giác ngộ. Ví dụ tổ sư của thuyết tiến hóa Darwin từng có nói rằng là vào năm 1838 tháng 10, ông ấy bỗng nhiên giác ngộ rằng cuộc cạnh tranh giữa các sinh vật để sống sót và sinh sôi là xảy ra ở khắp nơi. Đột biến mà thích hợp với môi trường sẽ làm sinh vật có cơ hội cao sinh sản hậu duệ tiếp. Không có thay đổi sẽ bị淘汰trong cuộc cạnh tranh. Nhưng mà sau đó có một nhà nghiên cứu có tên là Howard Gruber. Ông ấy điều tra sổ ghi chép của Darwin và phát hiện rằng thật ra trước năm 1838, những ý tưởng cốt lõi của thuyết tiến hóa đã xuất hiện trong sổ ghi chép của Darwin rồi. Chỉ là trước năm 1838, Darwin vẫn chưa có thể kết nối những ý tưởng thành một lý thuyết có hệ thống. Nói đơn giản là cái mà gọi là linh cảm hay giác ngộ thật ra là những suy nghĩ rải rác trong quá khứ được tích hợp thành một hình dạng rõ ràng trong một khoảnh khắc. Thế trước khi hình dạng rõ ràng này xuất hiện, con người phải có một biện pháp lưu trữ những ý tưởng rải rác. Steven Johnson chính là chỉ ra rằng vào thế kỷ 17 đến 18, những nhà tư tưởng và nhà khoa học vĩ đại châu Âu chính là có một thói quen là luôn luôn mang một sổ ghi chép tùy thân, chép lại ý tưởng mình hay những thứ thú vị hoặc cảm hứng. Sau khi chép lại nhiều thứ rồi, sổ ghi chép sẽ biến thành dường như một bách khoa toàn thư cá nhân, giúp đỡ cá nhân sắp xếp lại quá trình suy nghĩ lâu dài của chính mình, cuối cùng phát huy sức sáng tạo. Điều kiện thứ ba, theo Steven Johnson là sự phát hiện tình cờ, serendipity. Mình thấy nói đơn giản là sự khoan dung cho sự bất ngờ. Có một điều thú vị là tế bào thần kinh của bộ não chúng ta rất kỳ diệu. Một tế bào đều là kết nối nhau. Vì vậy đôi khi sống não của chúng ta sẽ hoạt động theo nhịp điệu giống nhau. Ví dụ một ban nhạc jazz chơi nhạc hài hòa. Nhưng mà mỗi tế bào đều có chức năng của riêng mình, cho nên đôi khi sống não cũng sẽ xuất hiện tiếng ồn không hài hòa. Vì mỗi tế bào thần kinh hoạt động theo nhịp điệu riêng mình. Giống như mỗi thành viên của một ban nhạc jazz không hợp tác nhau tự chơi nhạc mà mình thích. Vào năm 2007, Robert Thatcher của trường đại học Nam Florida phát hiện rằng những trẻ em có IQ cao, thông thường thời gian không hài hòa của sống não họ là dài hơn. Đó có nghĩa là hoạt động của tế bào thần kinh hỗn loạn hơn, thì trình độ thông minh và sức sáng tạo sẽ cao hơn. Nhà khoa học tin rằng đó là vì khi sống não không hài hòa là vì tế bào thần kinh đang làm thở có liên kết mấy và có các suy nghĩ mấy. Dựa trên hiện tượng này, Steven Johnson lý giải rằng có nhiều sự sáng tạo là vì nhà khoa học tình cờ kết nối mấy ý tưởng mà chung nhưng không có liên quan và sau đó phát hiện cái mấy. Vì vậy, có một số công ty lớn có chính sách là đặc biệt để kỹ sư nghỉ ngơi, đi đọc sách hay học tập kỹ năng mấy để kích thích họ thoát ra khuôn mẫu chuyên nghiệp của họ và sinh ra ý tưởng mấy. Điều kiện thứ 4 thật ra cũng là dựa trên đạo lý tương tự, tức là con người phải thoát ra khuôn mẫu cố định. Theo Steven Johnson là sai lỗi, error. Mình thấy nói đơn giản là sự khoan dung cho sai lỗi, tức là có nhiều sự sáng tạo là vì được cảm hứng bởi sai lỗi. Ví dụ người phát hiện penicillin, Alexander Fleming là vì không cẩn thận để lại Dear Patrick của Staphylococcus gần cửa sổ có nấm mốc hy vọng, vì vậy phát hiện giá trị y tế của penicillin. Điều kiện thứ 5 thật ra là có đạo lý tương tự với điều kiện thứ 2 là sự lưu trữ ý tưởng mấy. Theo Steven Johnson là sự mở rộng ứng dụng, acceptation. Mình thấy nói đơn giản là khai thác tiềm năng của biện pháp sáng có.
Có nhiều sự sáng tạo là vì áp dụng biện pháp cũ vào vấn đề mới. Ví dụ người phát minh máy in hiện đại Jonas Gutenberg là cải thiện máy ép rượu để in chữ. Điều kiện cuối cùng theo Steven Johnson là nền tảng platform. Mình thấy đó là kết hợp đạo lý của điều kiện thứ nhất là mạng lưới rộng và điều kiện thứ hai là sử liệu cho ý tưởng mới. Tức là tạo nên một nền tảng và tụ tập nhiều nhân tài, kích thích sự ra đời của các ý tưởng mới. Có nhiều sự sáng tạo là vì dựa trên kỹ thuật sẵn có của quá khứ, người ta phát hiện ra các ứng dụng mới. Ví dụ Twitter có giới hạn số chữ tối đa là 140 chữ, đó là y chang với giới hạn số chữ của tin nhắn SMS trên điện thoại di động. Lúc bắt đầu người ta thấy nó chỉ có chức năng chia sẻ bữa sáng có ăn cái gì, tại vì số chữ quá ít. Nhưng sau đó có nhiều người chủ động cải thiện công cụ, chia sẻ nhiều phần mềm miễn phí, ví dụ chức năng tag. Kết quả là Twitter trở thành nền tảng quan trọng nhất cho việc truyền bá thông tin chính trị. Ở trên là 6 điều kiện cho thúc đẩy sức sáng tạo. Nhưng mà mình thấy chúng ta có thể tóm lại một cái ngắn gọn hơn. Thật ra chỉ là 3 điều thôi. Tức là phải có một môi trường để cho tụ tập nhiều thông tin khác biệt, có tích lũy nhiều kiến thức và khoan dung cho ý tưởng khác biệt. Trải qua 4 năm, Steven Johnson lại xuất bản quyển sách 6 phát minh làm nên thời đại. Sau đó, tại truyền hình PBS, thậm chí có dự trên đó đưa ra một bộ phim tài liệu Sao ta có bây giờ. Nhưng mà mình thấy ngoài có đưa ra nhiều ví dụ phát minh của hiện đại rap, cuốn sách này không có đưa thêm tư tưởng mấy. Điều là vì muốn chứng tỏ rằng sự sáng tạo không phải xảy ra trên một thiên tài riêng biệt mà là vì môi trường có điều kiện. Đầu tiên, ví dụ 2.000 năm trước, sự phát minh của thủy tinh đã ra đời. Đó vốn là cho trang trí, nhưng đến thế kỷ 12, thầy tu Công giáo áp dụng biện pháp cũ cho vấn đề mới, sử dụng thủy tinh công để đổ dễ dàng hơn. Vì vậy, mục kính ra đời. 100 năm nữa, người chế tạo mục kính ở Hà Lan, Jensen, xếp 2 thấu kính trước sau để cho phóng tay vượt quan sát. Vì vậy, kính hiển vi ra đời. 300 năm nữa, nhà nghiên cứu nước Anh Charles Vernon Boyce vốn là muốn chế tạo thủy tinh rất mỏng để đo lường nhiệt độ, và sau đó chế tạo ra sợi thủy tinh và tình cờ phát hiện hóa ra sợi thủy tinh rất dẻo dai. 100 năm nữa, công ty Corning Glass Works bắt tỉa Leicester thông qua sợi thủy tinh, vì vậy phát minh ra kỹ thuật sợi quang học, đó là cơ sở công nghệ chuyển dẫn dữ liệu Internet của bây giờ. Sau đó cũng có ví dụ là từ kỹ thuật vận chuyển băng đá phát triển ra kỹ thuật chế tạo băng đá, tủ lạnh và máy lạnh. Ví dụ từ kỹ thuật ghi chép sóng âm, người ta phát triển ra máy ghi âm, điện thoại, radio và máy siêu âm. Ví dụ từ hệ thống cống ngầm, người ta phát triển ra kiến thức khử trùng, thói quen tắm, nước uống an toàn và các loại thuốc tẩy. Ví dụ từ máy đếm nhịp, người ta phát triển ra cái đồng hồ, sau đó là thói quen làm việc theo đồng hồ và thời gian thống nhất toàn cục. Cuối cùng là từ nến, người ta phát triển ra đèn dầu, bóng đèn và cảnh quan buổi đêm thành phố vào ngày hôm nay. Dù sao ví dụ ở trên đều có một điều giống nhau, không có sự phát minh nào là xuất hiện từ con số không. Điều là dựa trên kỹ thuật được tích lũy của quá khứ, vì có phát hiện mới và có cách sử dụng mới. Nhưng chỉ cần thay đổi một phần nhỏ của công nghệ và kết hợp công nghệ cũ thì có thể tạo nên một sự phát minh hoàn toàn mới. Thậm chí có nhiều phát minh khi ra đời là không có ai quan tâm, là sau đó có người biết áp dụng nó cho cách sử dụng đúng. Ví dụ khi máy ghi âm vừa ra đời, người ta nghĩ đó là cho gây thơ thoại qua hệ thống biểu điện. Khi điện thoại vừa mới ra đời, người ta nghĩ đó là cho chia sẻ nhạc sống, mà phải trải qua một đoạn thời gian người ta mới biết điện thoại là cho giao tiếp, máy ghi âm là cho ký nhạc sống. Và đa số sự phát minh cũng không phải là do một người độc lập thực hiện, mà là có mấy người đồng thời phát hiện, nhưng cuối cùng chỉ có một người thành công trong thực tập, vì vậy được người ta ghi nhớ. Ví dụ đa số người đều nghĩ là Edison phát minh bóng đèn vào năm 1879, nhưng thực ra từ năm 1838 đã có nhiều người chế tạo ra các loại bóng đèn bằng nhiều vật liệu khác biệt, nhưng mà thời gian sáng quá ngắn, chỉ có mấy phút thôi. Tất nhiên cũng là vì Edison rất cố gắng làm thí nghiệm, cuối cùng chế tạo ra bóng đèn có thời gian sáng ổn định và dài. Thậm chí Steven Johnson cũng có chỉ ra một điều là mặc dù thực sự có một số thiên tài có thể phát hiện hay phát minh cái mà người đơn thể không nghĩ tới. Ví dụ Da Vinci có nghĩ tới, thậm chí vẽ ra nên mô hình trực thăng vào thế kỷ 15. Tuy thiên tài có thể sinh ra ý tưởng mới, nhưng ít khả năng sáng tạo ra toàn hệ thống công nghệ để thực hiện ý tưởng mới của mình. Nói đơn giản là sự sáng tạo là một bước tiến hành
時間積累kiến thức của quá khứ, đồng thời cũng sẽ bị hạn chế bởi cơ sở công nghệ đang có. Nói trực tiếp là về vấn đề sức sáng tạo, mới chụp là nhưng hiện tại là quả. Tiếp theo, mình muốn trình bày rằng có nhiều khi Trung Quốc hiểu lầm về quan hệ nhân quả này. Trong video tuần trước, mình có lấy cơ chế hành chính, cơ chế cơ bản và cơ chế cộng đồng để lý giải điểm mù của Lý Quang Diệu. Trong video hôm nay, mình thấy đó cũng có thể lý giải được điểm mù của chính sách khoa học của Trung Quốc, phớt lờ chức năng của cộng đồng nhỏ, quá có niềm tin vào cơ chế hành chính. Stephen Johnson đã trình bày cho chúng ta thấy rằng muốn có sự sáng tạo, trước tiên phải có một môi trường có điều kiện tụ tập nhiều thông tin, đã tích lũy nhiều kiến thức và khoan dung cho ý tưởng khác biệt. Theo ý kiến cá nhân mình, cơ chế cơ bản có thể làm được điều số 1 và số 2. Cụ thể là nếu một nơi có cơ hội kiếm tiền và tiền lương cao, tự nhiên sẽ thu hút nhiều nhân tài tụ tập. Ví dụ thành phố thu hút nhân tài trong nước, nước Mỹ thu hút nhân tài toàn cầu. Sau khi Trung Quốc đổi mới rồi, cũng có thu hút nhiều nhân tài ngày qua hải ngoại. Sau đó, những nhân tài bồi dưỡng thế hệ trẻ rồi, thì tự nhiên sẽ tích lũy kiến thức cho đời sau. Cũng có cơ chế hành chính thì chỉ có thể làm được điều thứ hai. Cụ thể là nhà nước phân phối tài nguyên cho hệ thống giáo dục để bồi dưỡng nhân tài và tích lũy kiến thức, nhưng ít hiệu quả cho làm điều số 1. Tại vì chức năng của cơ chế hành chính là phân phối tài nguyên mà không phải trao đổi tài nguyên như cơ chế cơ bản. Thế là số ai phân phối tài nguyên, tự nhiên là một nhóm người thiểu số có quyền lợi trong chính phủ. Chúng ta phải chấp nhận rằng lý tính và nhận thức của con người có hạn. Một nhóm người thiểu số có quyền lợi cũng vậy, họ sẽ phân phối nhiều tài nguyên cho những sự việc mà thu hút sự chú ý của họ và sẽ không phân phối tài nguyên cho những sự việc mà họ không để ý đến. Đó là vì sao bất cứ trường đại học nào và bất cứ bộ môn nào đều phải cố gắng thu hút sự chú ý của chính phủ để lấy được tài trợ. Trong đó có một vấn đề là việc phân phối của chính phủ có nhiều khi là không theo kịp với sự thay đổi tình hình. Lịch sử Liên Xô đã chứng tỏ điều này nhiều lần rồi. Có nhiều khi nhà máy thiếu một số linh kiện hay vật liệu, chính phủ đều không kịp bổ sung, phải chờ mấy tháng, thậm chí mấy năm. Kết quả là giám đốc nhà máy vì muốn duy trì việc sản xuất, đôi khi phải đi giao dịch ở thị trường đen. Nhà nước không phải toàn năng, không thể biết trước sự phân phối hoàn hảo nên là như thế nào. Tương tự như vậy, sự sáng tạo công nghệ không phải do một thiên tài tạo nên, mà là do nhiều nhân tài hợp tác thực hiện, là thành quả chung của sự kết hợp của nhiều môn kiến thức khác biệt. Và trong quá trình sáng tạo, chắc là có nhiều khi sẽ có tác nhân xuất hiện. Có lẽ phải tìm thấy cách giải quyết từ môn kiến thức khác hay từ cảm hứng về ý tưởng khác biệt. Nhà nước cũng không thể biết trước nên đầu tư vào môn kiến thức nào, mà là phải do nhân tài liên quan dựa vào cơ chế cơ bản tự xài tiền đi mua những thông tin mà mình muốn. Tuy nhiên, đa số quốc gia đều là tổng thể tận dụng cả cơ chế cơ bản và cơ chế hành chính để phát triển khoa học, có thu hút người đầu tư và cũng có chính phủ tài trợ. Nhưng mà trong tình huống của Trung Quốc, có lẽ ngày xưa thực sự có thu hút được nhiều doanh nghiệp mang lại nhiều công nghệ đến nước. Nhưng bây giờ ít như là những doanh nghiệp công nghệ cao nước ngoài đã rời khỏi Trung Quốc rồi, cũng ít người muốn lại đầu tư ở Trung Quốc. Cho nên Trung Quốc chắc là phải tự lực phát triển công nghiệp. Thế họ chắc là phải dựa vào cơ chế hành chính của họ nhiều hơn. Tức là nhà nước phải đầu tư nhiều, thậm chí nhà nước quyết định nên phát triển công nghệ nào. Tuy nhiên họ cũng có khả năng là xuất hiện một số thiên tài tạo nên công nghệ đột phá. Nhưng mình thấy ít khả năng là họ có thể hoàn toàn tự công tự túc tất cả công nghệ cốt lõi. Ví dụ bây giờ đường sắt cao tốc của họ vẫn phải nhập khẩu một số vùng bi nhỏ từ nước Đức và Nhật Bản. Mình cũng thấy có khả năng cao là họ không chén được ăn mốt ăn nhạc thành quả của nước ngoài. Các bạn có thể tự phán đoán, một bên là cơ chế hành chính của một quốc gia độc đẳng, một bên khác là cơ chế cơ bản của chuỗi cung ứng toàn cầu. Bên nào sẽ tiện hơn cho sự phát triển khoa học. Thưa quý vị, dù sao mình thấy cả cơ chế cơ bản và cơ chế hành chính đều không thể làm được điều kiện thứ ba, đó là khoan dung cho ý tưởng khác biệt. Đầu tiên, đối với cơ chế cơ bản, nếu có một ý tưởng không thể chuyển hóa thành một sản phẩm được bán ở thị trường và kiếm được tiền, thì đó sẽ tự nhiên bị đào thải. Ví dụ có nhiều người tốt nghiệp từ khoa nhân văn rồi, đều không tìm được việc làm. Kết quả là họ phải làm việc mà không liên quan đến khoa nhân văn. Thứ hai, đối với cơ chế hành chính, nếu có một ý tưởng không có giúp ích cho duy trì quyền lực của chính phủ, thì đó cũng sẽ tự nhiên bị đào thải. Ví dụ có nhiều học sinh khoa nhân văn, tuy không tìm được việc làm trong thị trường, nhưng sẽ từ nhà nước tuyển dụng làm giáo viên đi truyền đạt ý thức hệ hay tinh thần dân tộc cho học sinh. Nếu có ai được tuyển dụng rồi, nhưng thì ngừng lại cổ động học sinh lực tổ ý thức hệ nhà nước,
nhà nước tất nhiên phải sa thải người đó. Vì hai yếu tố ở trên mình thấy đó là không tiện cho khoan dung ý tưởng khác biệt. Nói cụ thể là sẽ không khoan dung những ý tưởng không kiếm được tiền và ý tưởng không lấy cho quyền lợi. Nhưng mà nếu là có cơ chế cộng đồng, có tạo nên một cộng đồng nhân tài thì các loại ý tưởng khác biệt dù là người ta thấy có sai lỗi, không quan trọng, kỳ lạ hay không biết có ý nghĩa gì, chúng đều sẽ được khoan dung và được lưu trữ trong cộng đồng, cho nên có khả năng cao hơn là những ý tưởng mà chung như không liên quan trong một ngày nào đó sẽ được kết nối nhau và tạo nên sự sáng tạo mà người ta chưa từng phát hiện. Mình có thể tự tin nói vậy, tại vì mình cũng từng có là một người trí thức khi làm học sinh và giáo viên trong trường đại học. Thật ra đối với đại đa số người trí thức, nếu đã được đảm bảo có thu nhập đủ cho một cuộc sống thoải mái rồi, ví dụ ở Trung Quốc là khoảng 50 triệu một tháng, ở Đài Loan thì là 70 triệu, họ sẽ không vì muốn kiếm tiền nhiều hơn hay lấy được quyền lợi nhiều hơn cho nên thay đổi nghiên cứu của chính mình để phối hợp với thị trường hay chính phủ. Tại vì họ vì thích nghiên cứu cho nên trở thành người trí thức, không có làm việc bình thường như đa số người. Điều mà họ quan tâm nhất tất nhiên là kiến thức. Họ có tâm trạng rất đơn giản là họ nghiên cứu kiến thức là vì đam mê kiến thức. Họ giao lưu với người ta và ngưỡng mộ lẫn nhau cũng là vì lý do này. Điều này làm họ có cảm giác cộng đồng là những người có bối cảnh kiến thức tương tự với mình, họ là đồng loại của mình. Tại vì họ biết mình đang nói gì, mình thích nói chuyện với họ. Còn những người không biết mình đang nói gì, mình sẽ lấy biết nói chuyện với họ. Đó là một tình cảm rất tự nhiên. Vì vậy, trong giới học thuật và giới văn hóa sẽ hình thành nhiều cộng đồng nhỏ giữa trên chuyên nghiệp chung, vấn đề quan tâm chung hay sở thích chung. Dù sao là đơn thuần vì kiến thức cho nên kết nối nhau, sinh ra mình tạm gọi là cộng đồng nhỏ người trí thức. Đồng thời, tại vì mỗi người trí thức đều chỉ sẽ nghiên cứu vấn đề mà mình quan tâm và thấy thú vị, và đó tự nhiên sẽ tạo điều kiện cho sinh ra nhiều ý tưởng khác biệt. Nếu là trong một môi trường là vì cơ chế tư bản hay cơ chế hành chính chi phối thì những ý tưởng mà chung vô dụng thì sẽ bị bỏ qua. Còn nếu có nhiều cộng đồng nhỏ người trí thức tồn tại, họ sẽ vì đơn thuần đam mê kiến thức cho nên khoan dung tất cả ý tưởng. Tại vì có ai có thể tự tin rằng ý tưởng mấy chung như vô dụng vào hôm nay sẽ không biến thành phát hiện mấy quan trọng trong tương lai. Nói chung, trí tò mò trí tuệ đơn thuần mới là điều kiện chân chính cho khoan dung ý tưởng mấy. Những cộng đồng nhỏ người trí thức vì đam mê kiến thức cho nên có cảm giác nghĩa vụ thượng thánh là giúp đỡ nhau lưu trữ và phát triển kiến thức. Nếu bạn đồng ý sự phân tích của mình ở trên thì mình tin rằng bạn sẽ hiểu biết tại sao mình thấy Trung Quốc ít khả năng sẽ chiến thắng nước Mỹ trong cuộc cạnh tranh khoa học, thậm chí không phát triển hơn Nhật Bản và nước Đức, tại vì cộng đồng nhỏ người trí thức của họ thiếu điều kiện vững chắc. Đầu tiên, sự trưởng thành của cộng đồng nhỏ người trí thức phải có một tiền đề làm. Thu nhập của người trí thức phải đạt một ngưỡng nhất định và được đảm bảo ổn định. Nếu họ phải lo thu nhập thì ít khả năng sẽ chỉ vì đam mê kiến thức cho nên nghiên cứu kiến thức. Ngày xưa cái mà gọi là người trí thức, nếu không phải là thầy tu trong giáo hội thì là người giàu có hay quý tộc. Còn bây giờ đại đa số người trí thức là giáo viên hay nhà nghiên cứu ở trường đại học. Tại vì chỉ có họ không cần lo ngại sở thích của khán giả, họ có thể tự do nghiên cứu bất cứ cái nào mà họ thích. Dù sao học sinh không có tư cách yêu cầu thầy giáo giảng giải cái mà họ thích nghe, tuy họ là người trả học phí. Và hệ thống trường đại học hiện tại mà phát triển từ châu Âu của thế kỷ 12 có hai đặc quyền mà không thể thiếu cho tạo nên cộng đồng nhỏ người trí thức vững chắc. Một là tuy trường đại học có tiếp nhận tài trợ của chính phủ nhưng có đặc quyền tự trị. Hiệu trưởng là do giáo viên tự bầu cử ra, giám đốc của các môn học cũng là do giáo viên môn học tự bầu cử ra. Ngân sách nên xài như thế nào, giáo trình là như thế nào đều là do trường học hoàn toàn tự trị. Chính phủ không thể can thiệp, nhiều nhất chỉ có thể không tài trợ thôi. Nếu không có đặc quyền tự trị thì những người trí thức thì sẽ bị chi phối bởi quan liêu của cơ chế hành chính. Đặc quyền thứ hai là tự do ngôn luận, tức là một người trí thức mặc dù phát ngôn khiến xôn xao dư luận, miễn là không tổn thương danh dự của người khác thì sẽ không cần chịu trách nhiệm. Đó là vì sao ngày xưa David Hume nói mình không tin thần đế có tồn tại. Đó có làm nhiều người Anh thấy đó là đại nghị bất đạo, nhưng đó không ảnh hưởng David Hume trở thành tác giả của sách bán trải nghiệm. Nếu không có đặc quyền phát ngôn thì người trí thức sẽ vì lo ngại ý kiến đại chúng cho nên không dám kiên trì cái mà mình thấy là đúng đắn. Giống như tất cả nghề nghiệp, không có phẩm giá nghề nghiệp thì cũng sẽ không tạo nên cộng đồng nghề nghiệp. Nói chung, hai đặc quyền ở trên có thể cách ly giới trí thức khỏi chính quyền và công chúng, cho phép họ được bảo hộ trong một cộng đồng nhỏ như giới mai rùa, hoặc có thể nói là ở trên tháp ngà, để họ nghiên cứu bất cứ điều gì họ muốn và nói bất cứ điều gì họ muốn.
Và mình tin rằng mình không cần giải thích nhiều nữa. Các bạn cũng biết Trần Đại Hồ Trung Quốc không có quyền tự trị và không gian ngôn luận của người dân là nhỏ hẹp đến mức nào. Trong những quốc gia phát triển vì cơ chế cơ bản phát triển, cho nên Trần Đại Hồ của họ không chỉ có chính phủ tài trợ, doanh nghiệp của họ cũng muốn hợp tác với nghề trí thức và đầu tư vào nhiều dự án nghiên cứu. Vì vậy, địa vị của nghề trí thức của họ càng vững chắc hơn. Tất nhiên Trung Quốc cũng có. Nhưng trên nguyên tắc, tất cả mọi thứ đều phải do đảng lãnh đạo, cho nên mình tin rằng đại đa số nghiên cứu có đầu tư lớn ở Trung Quốc, dù doanh nghiệp muốn hay không muốn, cuối cùng đều sẽ bị hướng dẫn cho phục vụ mục tiêu nhà nước. Đa số người Trung Quốc tin rằng đó là một chuyện tốt, họ gọi là tập trung tài nguyên làm chuyện lớn,集trung 力量办大事. Theo mình, đó là mê tín vào sức mạnh của cơ chế hành chính, đó là tiền cho theo kịp công nghệ mà người ta đã có, nhưng không tiền cho sáng tạo công nghệ mà người ta không có. Tại vì muốn tập trung tài nguyên thì chắc là phải có một cơ cấu trung ương điều khiển tài nguyên của các bộ môn, và cơ cấu trung ương đó cũng phải biết trước mục tiêu mà mình muốn hoàn thành là gì. Nếu không biết trước thì không có phương hướng cho điều khiển tài nguyên. Thế cơ cấu trung ương đó là biết trước mục tiêu như thế nào? Tự nhiên là vì ta nhìn thấy những công nghệ mà người ta có nhưng mình chưa có, hay là công nghệ mà mình đã có nhưng phải tăng thêm một số năng lượng nào đó. Nói chung là những công nghệ đã ra đời. Còn trong một môi trường mà không có tập trung tài nguyên mà là để các đơn vị tự do nghiên cứu cái mà mình muốn, đó mới tạo điều kiện là những công nghệ chung như không liên quan với nhau tự tình cờ kết hợp nhau và tạo nên sự phát minh hoàn toàn mới là chưa ai từng nghĩ tới. Đó chính là đà điểm của mạng lưới lồng do Steven Johnson đưa ra. Tất nhiên, cái mà gọi là mạng lưới lồng chỉ là những quốc gia có nhiều tài nguyên hay truyền thống học thuật lâu dài mới làm được. Đó là tương tự với đầu tư mà rủi ro cao, phần thưởng cao. Sự phát minh hoàn toàn mới có khả năng tình cờ ra đời nhưng cũng có khả năng cơ không ra đời. Cho nên cách làm Trung Quốc là tập trung tài nguyên làm chuyện lớn cũng là đáng thông cảm. Nhưng mà theo ý kiến cá nhân mình, nếu đã làm như vậy thì đừng tham vọng rằng mình có khả năng tạo ra sự phát minh hoàn toàn mới. Tình huống tốt là có thể nhanh chóng học biết những công nghệ đã có sẵn. Tình huống tệ là mặc dù có thể tự công tự tụ nhiều công nghệ, hoàn thành mục tiêu nhà nước nhưng không thể bán cho nước ngoài và kiếm được thu nhập ngoại tệ. Đặc biệt là những công nghệ quân sự, ví dụ Trung Quốc cũng biết chế tạo máy bay và tên lửa, nhưng mà chỉ có họ sử dụng thôi, không có nhiều quốc gia muốn mua từ bên họ. Tự nhiên cũng có tình huống tệ hơn, xài nhiều tâm huyết nghiên cứu rồi, đến khi tự công tự tụ rồi, nhưng quốc gia khác thì đã cung cấp công nghệ phát triển hơn. Nếu mình tiếp tục sử dụng công nghệ trong nước thì sẽ bị lạc hậu. Kết quả là bất đa dĩ phải mua từ bên ngoài. Thế đầu tư của quá khứ là bằng với lãng phí. Tất nhiên nếu không khéo hơn cũng có thể đi ăn trộm, hay là tình huống tệ nhất, những người trí thức trong nước lấy tiền của chính phủ rồi không có thực sự đi nghiên cứu mà là lấy mua thành quả nước ngoài, lừa đảo chính phủ rằng đó là thành quả trong nước. Thế phải làm sao? Theo ý kiến cá nhân mình nên quay trở về cách làm chức pháp nhất để Trần Đại Hồ trong nước dần dần phát triển, để cộng đồng nhiều nghề trí thức trong nước trưởng thành, hình thành truyền thống học thuật trong nước. Nhưng mà làm vậy phải chịu đựng một điều là trong một đoạn thời gian lâu dài, nghề trí thức trong nước sẽ giống như nghề theo đuổi thành quả nước ngoài, không có sáng kiến mình. Nhưng mà việc theo đuổi kiến thức vốn là không có giới hạn quốc gia. Thật ra từ cổ đến kim, những cộng đồng nhỏ nghề trí thức là xuyên khu vực và xuyên quốc gia. Nhưng mà đối với nghề Trung Quốc, có thể cũng bao gồm nhiều nghề Đông Á, luôn luôn thấy rằng việc theo đuổi kiến thức chỉ là vì làm quốc gia phú cẩn mà không phải đam mê kiến thức, cho nên có nhiều khi đó sẽ hạn chế sức tưởng tượng một cách hẹp hòi.